Có một cái chi tiết rất nhỏ trong văn hóa Trung Hoa nhưng lại khiến nhiều người nước ngoài bất ngờ. Đó là khi ăn cá nguyên con, đặc biệt là cá hấp hoặc cá rán. Rất nhiều người Trung Quốc sẽ không bao giờ lật cá lên để ăn phần còn lại sau khi ăn xong một mặt. Họ có thể sẽ dùng đũa để tách xương, nhấc con cá lên hoặc gỡ phần thịt theo nhiều cách khác nhau, nhưng tuyệt đối không bao giờ có động tác gọi là lật cá. Nghe thì có vẻ giống cái chuyện mê tín bình thường, nhưng thật ra phía sau hành động nhỏ lại là một câu chuyện rất dài về nghề biển, về nỗi sợ thiên nhiên, về văn hóa chơi chữ, về tín ngưỡng dân gian và tâm lý sinh tồn của con người Á Đông suốt hàng nghìn năm. Điều thú vị hơn nữa đó là tập tục này không chỉ tồn tại ở Trung Quốc mà còn xuất hiện ở Hồng Kông, Đài Loan, Singapore và nhiều vùng ven biển Việt Nam. Đặc biệt ở miền Trung nước ta, nhiều ngư dân lớn tuổi đến giờ vẫn kiêng lật cá vì sợ lật thuyền đi biển lại không may mắn. Một con cá trên bàn ăn nhưng lại phản ánh cả cách con người đối diện với đại dương, đối diện với sóng to, gió lớn. Trước hết, nhiều người nghĩ rằng Trung Quốc là quốc gia của núi non, sa mạc và những vùng nội địa khổng lồ. Điều đó đúng nhưng chưa đủ. Trên thực tế, phần giàu có và đông dân nhất của Trung Quốc lại nằm sát biển. Đường bờ biển nước này dài hơn 14.000 km, kéo từ vùng đồng bằng phía Bắc xuống tận phía Nam. Những trung tâm kinh tế lớn nhất như là Thượng Hải, Quảng Châu, Thâm Quyến, Phúc Kiến hay Chiết Giang đều nằm ở ven biển. Suốt hàng nghìn năm, biển chính là nguồn sống của hàng triệu người Hoa. Cá không chỉ là món ăn mà là thứ nuôi sống rất nhiều người. Những làng chài ven biển ở phía Nam Trung Quốc từng đông đúc vô cùng. Người dân sống nhờ đánh cá, làm muối, buôn bán đường biển và giao thương với Đông Nam Á. Nhưng biển cũng là nơi cực kỳ nguy hiểm. Ngày nay chúng ta có radar, vệ tinh, GPS và dự báo thời tiết. Còn ngư dân thời xưa thì gần như không có gì ngoài kinh nghiệm và niềm tin vào tâm linh. Họ ra khơi bằng thuyền gỗ nhỏ, gặp bão là hoàn toàn bất lực. Có những cơn bão đủ sức xóa sổ cả làng chài chỉ sau một đêm. Khi cuộc sống phụ thuộc quá nhiều vào thiên nhiên, con người bắt đầu hình thành những điều kiêng kỵ để trấn an bản thân và không lật cá là một trong những nghi thức kiểu như vậy. Vậy thì lật cá và không lật cá thì sao? Với người hiện đại, lật mặt cá chỉ là một thao tác bình thường, nhưng với người ngư dân xưa, chữ lật là thứ cực kỳ đáng sợ bởi điều khủng khiếp nhất trên biển chính là lật, cụ thể ở đây là lật thuyền. Một chiếc thuyền nhỏ gặp sóng lớn có thể úp xuống bất kỳ lúc nào, và khi tàu bị lật giữa biển thời xưa, cơ hội sống sót gần như là rất thấp. Lấy đâu ra áo phao, lấy đâu ra cứu hộ, lấy đâu ra trực thăng, lấy đâu ra bộ đàm, chìm gần như là mất tích luôn. Cho nên trong tâm lý của những người đi biển, mọi hành động gợi liên tưởng đến chuyện lật đều mang ý nghĩa xui xẻo và không may mắn. Khi ăn cá, nếu lật nguyên con cá lại, họ cảm giác giống như đang mô phỏng cảnh một chiếc thuyền bị lật úp xuống biển. Đó là điều tối kỵ. Vì vậy nhiều người sẽ ăn hết mặt trên, sau đó dùng đũa gỡ xương sống ra rồi ăn tiếp mặt dưới chứ không lật cá. Đây giống như một nghi thức để tránh đen hơn là chuyện ăn uống đơn thuần. Nghe rất mê tín, nhưng nếu đặt mình vào cuộc sống của ngư dân hàng trăm năm trước, chúng ta sẽ thấy cũng dễ hiểu đấy chứ. Khi con người không kiểm soát nổi thiên nhiên, họ thường tìm cách kiểm soát bản thân, tránh những sự bất an bằng những nghi lễ nhỏ kiểu như vậy. Ngoài ra, còn có kiểu chơi chữ của Trung Quốc nữa. Muốn hiểu văn hóa Trung Quốc phải hiểu một điều, người Hoa cực kỳ thích chơi chữ đồng âm. Trong tiếng Trung, chữ cá phát âm gần với chữ mang ý nghĩa là dư giả và dư thừa. Mình thì không hiểu tiếng Trung lắm nhưng mà đọc thì được biết là như vậy. Vì vậy, cá dần trở thành biểu tượng của tiền bạc và sung túc. Người Trung Quốc có câu nói nổi tiếng, năm nào cũng dư giả. Chữ dư ở đây lại phát âm giống chữ cá. Thành ra con cá trở thành biểu tượng may mắn trong văn hóa Trung Hoa. Đó là lý do trong dịp Tết, người Trung Quốc gần như luôn có món cá trên bàn ăn. Nhiều gia đình còn cố tình để thừa một ít cá vì tin rằng dư như vậy thì mới tốt. Nếu ăn sạch hoàn toàn thì giống như năm mới không còn gì dư giả nữa. Và khi cá trở thành một biểu tượng tài lộc như vậy, việc lật cá cũng dễ bị gắn với những ý nghĩa tiêu cực hơn. Nó không chỉ gợi nhớ lại hình ảnh lật thuyền mà còn giống như bỏ đi những sự may mắn của mình. Đây là một kiểu tư duy, biểu tượng rất phổ biến ở Đông Nam Á. Nhìn rộng hơn, thật ra câu chuyện không lật cá chỉ là một phần rất nhỏ trong hệ thống kiêng kỵ của người Trung Quốc. Người Hoa cực kỳ nhạy cảm với những từ nồng âm, với những biểu tượng xui xẻo, với những hình ảnh không may, với màu sắc và với con số. Ví dụ số 4 bị ghét vì nó phát âm gần giống với chữ tử. Tặng đồng hồ bị coi là không may mắn vì cụm từ tặng đồng hồ trong tiếng Trung nghe gần giống với đưa tang. Người ta cũng tránh cắt mì trường thọ vì giống như là cắt đi tuổi thọ của mình. Điều này phản ánh tư duy rất đặc biệt của văn hóa Á Đông. Ngôn ngữ về hình ảnh không chỉ là ký hiệu mà còn mang sức mạnh tâm linh rất lớn. Cho nên chỉ cần một hành động có liên tưởng xấu là đủ khiến nhiều người phải né tránh ngay lập tức. Đó là lý do chuyện lật cá dù rất nhỏ nhưng lại tồn tại dai dẳng suốt nhiều thế hệ. Ngoài Trung Quốc đại lục,
Có một nơi mà tập tục này nổi tiếng đến mức nhiều nhà hàng vẫn giữ tới tận ngày hôm nay, đó là ở Hồng Kông. Hồng Kông vốn có lịch sử gắn chặt với nghề cá và thương mại đường biển. Trước khi trở thành trung tâm tài chính hiện đại, nơi đây từng là cộng đồng ngư dân rất lớn. Người dân sống bằng thuyền, ăn ở trên thuyền và kiếm sống giữa biển quanh năm. Vì vậy, nỗi sợ lật thuyền ăn rất sâu vào văn hóa địa phương. Nhiều đầu bếp Hồng Kông khi phục vụ cá nguyên con sẽ cố tình tránh lật cá trước mặt khách. Họ dùng kỹ thuật gỡ xương cực khéo để khách có thể ăn tiếp mà không cần lật lại con cá. Điều thú vị là ngay cả những người trẻ, dù không còn tin tưởng tuyệt đối trong chuyện này thì họ vẫn kiêng nhẹ. Kiểu như trong đầu nghĩ rằng, thôi thì cứ tránh cho nó lành. Đó chính là sức mạnh của văn hóa. Nó tồn tại không phải vì ai cũng tin 100%, mà vì nó đã trở thành một loại phản xạ. Và không chỉ Trung Quốc đâu, Việt Nam cũng có kiểu như này. Nếu đi các làng chài miền Trung, nhiều người sẽ thấy một cảnh rất quen thuộc. Khi ăn cá, người lớn tuổi thường nhắc không được lật cá. Lý do gần giống hệt như ở Trung Quốc, sợ lật thuyền. Điều này không có gì lạ bởi vì cư dân ven biển Việt Nam và Trung Quốc sống trong môi trường tự nhiên gần giống nhau, cùng đối mặt với bão Biển Đông, với sóng lớn, với nghề cá nguy hiểm, với cuộc sống phụ thuộc vào thiên nhiên. Khi điều kiện sống giống nhau, niềm tin văn hóa cũng dễ phát triển theo hướng tương tự. Nhiều nơi ở Việt Nam còn kiêng những chữ như là chìm, úp, đổ, hết trong lúc chuẩn bị ra khơi. Bởi vì với ngư dân, lời nói đôi khi mang ý nghĩa tâm linh rất mạnh. Chưa dừng lại ở đó, trên mạng còn có một giai thoại khá phổ biến nói rằng thời Xuân Thu, người ta đào được một chiếc bình cổ chứa một cuốn sách mang tên tạm dịch là Bí kíp món ngon. Bên trong có câu ăn cá không lật. Sau này người đời hiểu sai nghĩa nên hình thành phong tục kiêng lật cá. Nghe rất là hấp dẫn, giống như là lấy được cái bí kíp gì ở trong phim kiếm hiệp. Nhưng vấn đề là gần như không có tài liệu lịch sử nghiêm túc nào xác nhận chuyện này. Bởi nhiều khả năng đây chỉ là truyền thuyết mạng xã hội hiện đại được thêm thắt cho thú vị hơn. Bởi vì tên gọi bí kíp món ngon nghe quá hiện đại, còn cụm từ kia cũng không phải là thành ngữ có nổi tiếng ở trong Hán văn. Điều này cũng khá phổ biến. Con người rất thích những câu chuyện ví dụ như là bí mật cổ đại, nên là nhiều truyền thuyết nghe hợp lý sẽ lan truyền cực nhanh dù không có bằng chứng. Nhưng thật ra nguồn gốc thật sự của việc kiêng lật cá đơn giản hơn nhiều. Đó chính là cách mà chúng ta đã nói ở trên, nỗi sợ biển cả. Điều thú vị nhất của câu chuyện này nằm ở chỗ, nó cho thấy con người luôn tìm cách tạo cảm giác an toàn trước những thứ mình không kiểm soát được. Ngư dân cổ đại không thể điều khiển báo tố, họ không biết ngày mai có về được không, cho nên họ tạo ra những nghi thức, kiêng kỵ, phong tục, tín ngưỡng để cảm thấy mình đỡ bất lực hơn. Điều này cũng tồn tại khắp nơi trên thế giới. Không chỉ là ở Trung Quốc và Việt Nam đâu nhá. Người Viking có nghi lễ trước khi ra biển, ngư dân Nhật Bản cũng thờ thần biển. Những người Nam đảo có hàng loạt điều cấm kỵ liên quan đến đại dương. Và người Hoa như đã nói thì có chuyện không lật cá. Tất cả đều xuất phát từ cùng một thứ, đó là nỗi sợ thiên nhiên. Điều hay nhất của văn hóa, nó thường ẩn trong những thứ rất bình thường. Một đôi đũa, một lời chúc, một cách ngồi bàn ăn hay một con cá. Nếu chỉ nhìn bề ngoài, nhiều người sẽ nghĩ chuyện kiêng lật cá thật buồn cười. Nhưng khi đào sâu hơn, chúng ta mới thấy đằng sau nó là lịch sử của nghề biển, ký ức của rất nhiều thế hệ, tâm lý sinh tồn, văn hóa đồng âm, tín ngưỡng dân gian, nỗi sợ thiên nhiên kéo dài hàng nghìn năm. Ngày nay rất nhiều người đã không còn tin vào chuyện này nữa, nhưng nhiều người vẫn giữ thói quen ấy như một phần văn hóa. Và đôi khi là phải nhập gia tùy tục. Bây giờ giả sử bạn đến một nơi nào, người ta mời bạn ăn cá mà người ta không muốn lật, bạn vẫn cố tình lật thì biết nói ra làm sao. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Nếu thấy thú vị hãy nhấn nút like. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.